Hello, it's this time of the week again, and I'm very delighted to see you in Culture Mosaic. Now, in this episode, we'll get to enjoy the so-called Hope Concert in Hanoi, which helps light the hope for underprivileged students nationwide. Later, we'll talk to the talented Some artists in Hanoi who recently released a music video incorporating popular Some singing melody with the ITZY subject. And last but not least, we indulge ourselves in the exciting Latin American dances of Souk. Now, stay tuned for the headlines. Special concert brings hope to students nationwide. Some singing artists send message about ITZY issue. Souk dancing brings Latin American spirit to Vietnamese dance lovers. Let's first check out our local news to see what stirred up the local culture scene over the last week. A ceremony to celebrate UNESCO's recognition of Wind Dynasty royal documents as a world documentary heritage took place on Wednesday in Hanoi as part of the organization's A Memory of the World in the Asia-Pacific region program. The Wind Dynasty royal documents are the fourth Vietnamese artifacts to be recognized by UNESCO. The Wind Dynasty documents, including royal edicts and decrees, have huge historical value and reflects the political thoughts, guidelines, and policies of the Vietnamese state in its internal and external relations. They are currently being stored at the National Archive Center No. 1 in Hanoi. A new archaeological site dating back nearly 1 million years ago had just been discovered in the east of Gia Lai province. According to experts from the Vietnam Institute of Archaeology, the site dates back to the Stone Age, the earliest period of human development and the longest phase of mankind's history. According to an initial field research carried out by a group of archaeologists from the Vietnam Institute of Archaeology, Stone Age relics have been found in 6 locations in An Khê commune. Several objects have been found in an area covering 10,000 square meters along the Ba River. According to Nguyễn Khắc Sự, this is the first time he and other colleagues have found such big objects from the old Stone Age, and they are certain that these are a collection of tools. Ở đây có một cái địa tầng, người ta đã biết một cái địa tầng, có một lớp phía trên dày từ 40 đến 60 cm là lớp Holocene, tức là niên đại khoảng 1 vạn năm cách ngày nay, và phía dưới là lớp đất màu đỏ bị laterit hóa rất là dữ dội, và ở đây tìm thấy công cụ lao động của người Nguyên Thủy mà niên đại thời Cánh Tân. Dưới là lớp Neogen, cái đây hàng chục triệu năm. After nearly 2 months of their field trip, archaeologists have collected hundreds of objects, including items that weigh from 2 to 3 kilos. These objects were made from quartz, and they have not been found anywhere else in Vietnam. Từ trước đến nay, trên cái địa bàn cả nước ấy, thì có những di tích tương đương thuộc thời đại đa cũ, nhưng mà nhất cổ xưa thì tôi chưa thấy ở đâu cả. The Stone Age archaeological relic found in An Khê commune is a precious discovery which reflects different historical and cultural of the area. According to archaeologists, a wider excavation should be conducted on the site due to the threat of damage by new constructions. If the local authorities don't do anything, these ancient cultural values of human existence in Vietnam will be buried forever. An exhibition by the world-renowned Japanese photographer Kazuyoshi Miyoshi was opened in Hanoi on Saturday, July the 26th. The photo collection includes images of many of Japan's UNESCO World Heritage Sites, including the Shirakami-Sanchi mountain range, Yakushima Island, and Himeji Castle. The event is aimed at promoting Japan's natural beauty to Vietnamese people, as well as improving the cultural exchange between the two countries.
Kazuyoshi Miyoshi won the 11th Kimura Ihei Photography Award for his photo collection, Rakuken or Paradise, a series of images taken on tropical islands. His current exhibition will run until August the 9th. The Guangnam Culture and Sport Festival kicked off on Tuesday with the participation of over 1,500 performers and athletes. Held every 4 years, the festival provides an arena for cultural exchanges between different local ethnic groups. It is also a chance to attract more tourists to the central province. Since the early morning, artisans, performers and athletes from various ethnic communities in the province have gathered in the Bakchami Stadium to attend the opening ceremony of the festival week. From talk of war and crossbow shooting to reenactments of traditional weddings, the festival shows the diversity of the province's ethnic culture while fostering the bonds between ethnic groups. Trong cái chương trình này, chúng tôi luôn luôn đề cao cái vấn đề là bảo tồn và phát huy giá trị văn hóa các cái dân tộc thiểu số trên địa bàn tỉnh Quảng Nam. Thông qua lễ hội, các cái dân tộc trên địa bàn tỉnh Quảng Nam sẽ thể hiện phục dựng lại các cái lễ hội. Thứ hai nữa là giới thiệu cho khách, nhân dân và du khách thấy được những cái nét đẹp mà đồng bào ta đã lưu giữ từ ngày xưa đến bây giờ. The festival takes place over 3 days from July the 29th to 31st. Since it is held once every 4 years, the performers went to great lengths to prepare for the shows and give audiences the most authentic experience possible. A special thing about this year's festival is the incorporation of guided tours. These tours take visitors through the natural, cultural and culinary landscapes of the ethnic communities. Thì đối với huyện Phước Sơn về tới đây thì đã đem hết tâm huyết nhiệt tình của mình, những bộ môn về truyền thống, những phong tục tập quán về lễ cưới cũng như là về văn hóa văn nghệ, về các tập tục văn hóa văn nghệ của huyện của dân tộc Pơ Non, huyện Phước Sơn đem về đây với tính chất là để đem ra những cái đẹp, cái tốt nhất của nền văn hóa dân tộc Pơ Non và bên cạnh đó để về đây cùng giao lưu học hỏi với các dân tộc anh em của tỉnh Quảng Nam. The festival also promotes health consciousness through exercise and healthy living habits among local ethnic groups. The best athletes at the Games will be selected to go on for further training for national sport contests. The northern province of Quảng has partnered with the Republic of Korea's Jeju Island to promote tourism in Ha Long Bay. Ha Long Bay will be advertised on electronic billboards in the center of Jeju Island. At the same time, Jeju Island images will be shown at Ha Long Cruise Shipport. The two world natural heritages of Ha Long Bay and Jeju Island are both popular destinations. The partnership will be enhancing the number of tourist arrivals, benefiting both countries. Okay, so far we've been giving you some of the most important cultural news of the last week. Now on to today's segment of Culture and Lifestyle. The Vietnam National Symphony Orchestra is no stranger to the Hanoi Opera House stage. But that doesn't mean their performance at the Hope concert on Tuesday night is any less special. For the second time, the Light Your Hope Foundation has organized the Hope concert in Hanoi and Ho Chi Minh City to light the hope for underprivileged students nationwide. VTV reporter Huyền Chi will bring you to this performance in the following report. The Vietnam National Symphony Orchestra is running through their last dress rehearsal to prepare for the Hope Symphony tonight at the Opera House. But this is no ordinary concert because all the benefits will go towards the Light Your Hope Fund, which provides scholarship for students across the country.
Doãn Thị Yến graduated from the Hanoi University of Social Science and Technology in May, thanks to the financial support from the Light Your Hope Foundation over the past 4 years. Tôi thì tôi là một cựu chiến binh và bố thì không làm được công việc nặng, mọi việc trong nhà thì đều là do mẹ. Khi mà con đậu đại học thì thực ra gia đình không ai nghĩ là có thể tiếp tục cái ước mơ đến trường, khi mà cái khoản chi tiêu ở lại Hà Nội nó rất là lớn. Và khi mà nhận được sự giúp đỡ từ quỹ thì tôi đã có thể nuôi dưỡng một cái ước mơ 4 năm đại học và cầm một tấm bằng đại học để ra trường ngày hôm nay. Yến is only one of this year's 100-plus graduate students who have been supported by the Light Your Hope Foundation for their entire university career. Không được may mắn như những người khác, cháu bị sốt và bị căn bệnh bại liệt từ lúc còn 2 tháng tuổi. Căn bệnh đã khiến kinh tế gia đình cháu trở nên kiệt quệ. Bố mẹ cháu đã chạy vạy khắp nơi để có thể chữa trị cho cháu, nhưng bệnh tình của cháu cũng không hề thuyên giảm. Và niềm hạnh phúc bất hòa khi cháu nhận được thông báo nhận được bổng Thắp Sáng Niềm tin. Đối với chúng cháu, quỹ học bổng Thắp Sáng Niềm tin không chỉ là nơi hỗ trợ về mặt vật chất, mà quỹ còn mang đến cho chúng cháu những giá trị tinh thần hết sức to lớn. Since its inception in 2007, the Light Your Hope Foundation has provided full scholarships for over 650 university students nationwide. The annual Hope Symphony is an opportunity for these students to express their gratitude towards donors and the foundation. Có những cái trường hợp tôi nghĩ rằng là sẽ có phải nguy cơ bỏ học nếu như không có những tài chính cho các em, thì quỹ đã giúp một cái phần để các em có thể là đủ để đóng chi phí cho học phí và một phần chi phí trang trải cuộc sống. Tôi nghĩ rằng là các em đã thay đổi các em cái cuộc sống của các em, và các em đã mở rộng được cái cánh cửa để bước vào cổng trường đại học. Annual Hope Symphony theme Autumn's Tango, performed by the Vietnam National Symphony Orchestra under the direction of Vietnamese conductor Lê Phi Phi, featured for the first time the bandoneon, a signature instrument for tango music. Nó cũng tất cả nó là một sự rất tình cờ. Lần đầu tiên năm ngoái khi tôi biểu diễn một cái chương trình Rock Symphony thì một trong những anh lãnh đạo của PVOI có đến xem, và sau đó thì có một cái lời đề nghị là chúng tôi muốn làm một cái chương trình này vì hàng năm họ có tổ chức một cái đêm vinh danh các cái nhà hảo tâm tài trợ cho các cháu học bổng cho các cháu sinh viên học sinh nghèo, và chúng tôi quyết định ngay là phải làm ngay trong năm nay, và năm ngoái đã là cái lần thứ nhất chúng tôi làm và năm nay là lần thứ 2. Every collaboration with new orchestra brings something new. You have 3 or 4 days of rehearsals, and I'm really happy to see that orchestra grow up a little bit with my energy, and I see really big enthusiasm and big professionality. A lot of really nice musicians here, and I'm looking forward to make real good energy tonight. When words fail, music speaks. The Vietnam National Symphony Orchestra speaks happy melodies into the lives of young academics. And as music lights up their dreams, these Vietnamese hopefuls now have the spark to one day shine on as the stars they were born to be. You're tuning in to Culture Mosaic, a weekly journal featuring the rich cultural diversity of Vietnam and vibrant international cultural events happening around the country. We hope to become the bridge connecting artists and the world with our viewers out there. So don't go away. We have a lot more in this week's installment coming for you in just a moment.
Now, along with hundreds of Vietnamese artists who have performed the Vietnamese national anthem and songs in an attempt to call attention to the EC issue, some artists in Hanoi recently released a music video incorporating popular Sầm singing melody with the EC subject. Now, this project is meant to encourage solidarity in for patriotic spirit for Vietnamese nationwide, while at the same time promotes the traditional art of Sầm singing to younger generations. Now let's take a look in this week's edition of On the Mic. Lệnh truyền hỏa tốc, thời hỡi dân chúng gần xa, bất cứ liền bà hay là miền Ông, Nam Bắc Tây Đông, đồng sức đồng tâm cùng nhau chờ diệt This is a newly released online music video featuring Sầm singing by the Ha Thang Sầm Club, calling on Vietnamese people to join hands and fight for Vietnam's sovereignty over the EC. The singers perform Sầm Sai, a melody to express their patriotism and their attitude to social issues. The lyric proudly cite history when 290,000 foreign troops were destroyed by King Quang Trung in the Battle of Ngoc Hoi Dong Da as an example of the strength and determination of the Vietnamese. It also quotes a famous poem written in 1077 by Vietnamese General Lý Thường Kiệt, asserting the sovereignty of Vietnam's rulers over its land. Sông núi nước Nam vua Nam ở, danh định phận tại sách trời, cớ sao lũ giặc sang xâm phạm, chúng bay sẽ bị đánh tơi bởi tay phất cờ hồng, tay cầm đấm thép. The 8-minute-long video is the third version of Sầm Sai melodies recorded by artist Quang Long, focusing on the issue of the EC. It affirms the Hoàng Sa and Trường Sa archipelagos belong to Vietnam. Xin chào anh Quang Long và rất cảm ơn anh đã đến với chương trình On the Mic. Trước tiên anh có thể chia sẻ ý tưởng khởi nguồn của dự án MV vừa mới được ra mắt. Như chúng ta đã biết là cái thời gian mà Biển Đông dậy sóng thì trong cái tâm hồn của mỗi người Việt đều cảm thấy là rất là đầy tâm tư và ai cũng muốn lên một cái tiếng nói để phản đối cái hành động đi ngược lại với cái luật pháp quốc tế của Trung Quốc. Trong khi đó thì hoạt động nghệ thuật cũng giới văn nghệ sĩ cũng đã lên cái tiếng nói rất là nhiều, ủng hộ nhiều tác phẩm nghệ thuật ra đời trong cái kịp thời trong cái giai đoạn này. Thì tôi nghĩ rằng là nghệ thuật hát sẩm, nghệ thuật âm nhạc truyền thống và nghệ thuật hát sẩm nói riêng thì cũng sẽ phải có một cái tiếng nói để góp phần vào tiếng nói chung, bảo vệ cái chủ quyền thiêng liêng của Tổ quốc. Đề tài Biển Đông không phải là một đề tài xa lạ đối với nhiều nghệ sĩ Việt Nam. Vậy tại sao anh lại lựa chọn kết hợp đề tài này cùng với cả nghệ thuật hát sẩm? Sẩm nó giống như một cái kênh truyền thông và luôn luôn nói về về vấn đề mà xã hội đang quan tâm. Thì tôi thấy rằng là nó rất phù hợp. Sẩm rất phù hợp đối với cái vấn đề là chúng ta nói về Biển Đông trong giai đoạn hiện nay. Nhưng mà vấn đề là khai thác nó như thế nào để cho nó ra được cái tính chất vừa sẩm nhưng mà lại vừa truyền tải được cái nội dung. Bởi vì sẩm luôn luôn là dí dỏm, hóm hình, có thể nói được cái trạng thái hơi mỉa mai, có thể nói được có thể hát như quát được. Đó, và có thể là nói làm sao để cho cái âm nhạc nó rất là thúc giục nhưng mà nó lại tràn đầy, ngập tràn cái tinh thần giải trí. The music video was released last Friday by the Ha Thang Sầm Singing Club at Kim Liên Temple in Hanoi. The event drew the participation of students, artists, and the public who are interested in the EC issue and Sầm singing. It stirred up a sense of patriotism and unity in the audience. Cái chương trình này rất có hiệu ứng cao đưa vào trong công chúng. Ai cũng có thể xem được, bất kỳ đối tượng già trẻ nào cũng xem được vì nó quá vui. Nó vui làm cho người ta không có thấy nó nặng nề trong cái lúc xem. Nó không có những cái gì gọi là bi địa kịch như là các cái loại hình nghệ thuật khác. Mà đây là nó vui, đồng thời nó vui nhưng mà nó nói trúng cái tâm lý của con người hôm nay hướng về Biển Đông. Cái MV này truyền tải cho giới trẻ được biết là tình hình Biển Đông hiện tại đang như thế nào, đang nóng bỏng như thế nào.
và để cho giới trẻ được biết là mình cần phải làm gì để giúp cho đất nước. The project marks a beginning in the conservation and development of the art of sầm singing. Unlike other art forms, sầm conveys a strong message about current affairs in the country. Cũng rất nhiều nghệ sĩ đã tham gia và đã làm những cái tác phẩm về âm nhạc Biển Đông này rồi. Nhưng đối với nghệ thuật hát sầm thì chúng tôi muốn rằng là truyền tải cái thông điệp về cái Biển Đông, chủ quyền của Việt Nam đến với cả khán giả một cách nhanh nhất, bởi vì cái tính chất âm nhạc của người ta hát sầm là khi mà nói cái gì, hát cái gì ra là rất rõ lời, rõ chữ, và kể cả cái tính chất âm nhạc nó cũng đi ngay vào lòng mọi người và dễ thuộc, dễ nhớ. Based on the adaptability of sầm singing, more new songs will be composed to express public interest on social issues in Vietnam in the coming time. Trong những năm qua, anh đã tham gia vào những dự án nào và ý tưởng của những dự án đó là gì? Năm 2006 thì tôi cùng tham gia góp sức để phục hồi ra được cái chiếu sẩm ở chợ Đồng Xuân đó. Sau đấy thì một thời gian khoảng tầm 3-4 năm sau thì mỗi người một công việc, thì chúng tôi hoạt động độc lập. Thì tiếp tục cùng với cả Mai Tuyết Hoa và Khương Cường rồi Trần Đình Dũng để tạo một cái nhóm sẩm Hà Thành và tiếp tục phát triển cái nghệ thuật hát sẩm, đặc biệt là làn điệu sẩm tàu điện. Và gần đây thì đã ra mắt làn điệu gọi là điệu sẩm rau má. Xin em ý đừng chớ vội cười, cây rau má sâm ý của người xứ Thành. Miền quê bão lụt nắng hanh vẫn cười, roi một nhành má thôi. Tôi đọc được cái bài thơ đấy thì tôi thấy nó hay quá, hay ở cái điểm là mọi người vẫn cứ dùng cái từ rau má để gắn với Thanh Hóa, nhưng mà hơi mang cái ý mỉa mai. Thế nhưng mà cái này thì tôi lại đọc, tôi thấy được cái tinh thần là nó không phải là mỉa mai mà nó là cái hồn dân tộc. Xin em đừng chớ vội cười, cây rau má sâm của người xứ Thanh. Sẩm thì nó vừa có thể làm được cái mỉa mai, sẩm nó lại vừa làm được cái rất là chân thành. Thế thì thông qua cái mỉa mai ở phía đầu đấy để ta nói lên cái chân thành ở phía sau, được cái sự ủng hộ của một cái ekip quay phim, đạo diễn Nguyễn Nhật Giang nữa, thì đã giới thiệu và cái bài sẩm đấy đã đến được cái rất là đông đảo, đặc biệt là cộng đồng của người xứ Thanh. Có một số ý kiến cho rằng nghệ thuật hát sẩm đang dần bị mai một. Vậy theo anh, những người yêu thích bộ môn này cần phải làm gì để có thể lưu giữ được nghệ thuật hát sẩm? Chúng tôi đang hướng tới là chúng tôi chứng minh cái việc là cái nghệ thuật truyền thống nói chung về hát sẩm nói riêng nó vẫn còn cái giá trị để phù hợp với cả người nghe đương thời. Tất nhiên là bây giờ thì không thể bằng được những hip hop, những R&B, những cái gì đó mà của giới trẻ nó yêu mến. Nhưng mà chúng ta tìm được những cái tương đồng, khai thác được những cái dí dỏm, rồi là những cái đẩy mạnh cái tiết tấu lên để cho nó nghe nó vừa truyền thống nhưng mà nó lại rất là hiện đại. Các bạn trẻ nghe có thể là nhảy theo cái điệu rap được. Đấy, ví dụ như thế, tức là nó rất là tương đồng để phù hợp với cả cái người nghe đương thời này, đặc biệt là người trẻ. Nhóm hát sẩm Hà Thành sẽ có những dự định gì trong tương lai? Cái dự án rất là lớn mà nhóm đang ấp ủ là tới đây chắc là cố gắng là trước tháng 10, trước ngày 10 tháng 10 thì sẽ có một cái chương trình biểu diễn về nghệ thuật hát sẩm, giới thiệu những bài mang cái đề tài mới như thế này tại Hà Nội, tại Nhà hát lớn Hà Nội. Trước đó thì năm 2010 thì nhóm sẩm Hà Thành đã tổ chức đêm sẩm Hà Thành tại Nhà hát lớn và cũng đã được rất là dư luận quan tâm. Thì chúng tôi đang muốn tiếp nối cái truyền thống như vậy. Rất cảm ơn anh về buổi trò chuyện ngày hôm nay. Latin America is famous for various hot and uplifting dance moves such as salsa, samba, tango, jive, bolero, bachata, you name it. Now today we'll take you to another world-famous dance originated from Latin America with a Hanoi-based dance club, which is proud to be the first one to introduce the dance to Vietnamese dancers. What springs to mind when you think of Latin America? The colorful carnivals, football, exotic food, or Latin music and dancing?
Latin America still have many more things that will excite you in every way. One of them is Souk, a dance that originates from Brazil and the Caribbean. And now where I'm standing is outside one of the very first Souk dance clubs in Vietnam. Let's go and check it out. Souk in terms of the native speaker means party, and it originates from the Caribbean islands. That's the music, and the dance comes from Brazil. Souk or Brazilian Souk is among the most popular dances for couples in Brazil. The three dominant lines inside the dance are traditional Souk, Lamba Souk, and Souk with different styles. Although Souk is historically related to the lambada, it is very different from it. This dance is characterized by high energy and feel-good attitude. Although it is a fast and energetic dance, it flows smoothly and the moves are continuous and rhythmic as dancers follow circular movements as they relate to each other. Bạn sẽ cảm thấy trong Souk có sự sâu lắng, thể hiện được cái tôi, được cái tính cách của mình qua những điệu nhảy Souk mà không bị gò bó bởi bất cứ một cái khuôn nào như những điệu nhảy khác. Đến đây mình có những người bạn bè, những anh chị trong câu lạc bộ, mình có một cái môi trường không chỉ để luyện tập, mình còn kết bạn, mình còn chia sẻ mọi điều trong cuộc sống, không chỉ đơn giản là chỉ nhảy không thôi. Có chút bối rối. Well, we come here for joy, for relax, for enjoyment after work. So we practice on a regular basis every Tuesday and Thursday. And we have social dancing on Wednesday and Saturday. It helps me to express myself, to be me. I feel free both inside, the thinking and the kind of the freedom in my mind. And outside means when I am with my partner and then I can kind of forget everything else. Just me and my partner. Unlike salsa, which is led by the hands, Brazilian Souk is led by different parts of the body. Sometimes in a basic sideways movement, it is the hips that move first, followed by the rest of the body. And this is part of what makes the dance so sensual. However, in various other moves, the dance partners are also connected by eye contact, legs, arms, shoulders, and their heads. Having started to dance in 2008, Mai Văn Bình was looking for something that could best synchronize body movements with music and the harmony between two partners. Finally, he found Souk on YouTube some 3 years ago. He immediately fell in love with both the dance and the music. Bing is not only the first Souk dancer in Vietnam, he was also responsible for introducing Souk to the Vietnamese dance community as the founder and instructor at the Hanoi-based Heart Souk Dance Studio. Tôi thường nói với cả học sinh của tôi rằng hãy nghĩ nhảy Souk như điệu nhảy silo, làm sao tìm được cái sự kết nối giữa hai người đối với nhau và với âm nhạc, thế là đủ. Souk là điệu nhảy của tình yêu đôi lứa, tình yêu âm nhạc, tình yêu nghệ thuật, và các bạn hãy đến với Souk để cảm nhận điều này. Since 2011, Heart Souk Dance Studio has been helping to spread the love for Souk among the dance community in Vietnam. They also take part in various international Souk events, including Z Factor, the International Souk Flash Mob, and Souk Southeast Asia. From 3 founding members in 2011, the club now has more than 40 regular dancers and a growing number of new members. It is a dance that connects them and helps them to connect to the world. Those exciting dances have also wrapped up this edition of Culture Mosaic. I hope that you've enjoyed the show. Now, please feel free to contact us at culturemosaic@vtv.vn with any comments or suggestions you may have.
or to tell us about any cultural events you've been to and upload your own videos as well. You can watch repeats of our program online at VTV4.vn or youtube.com/VTV4Go. Thanks so much for watching, and I see you again next week. Goodbye for now.